Một bài hát ca tụng đẹp nhất, thánh thiện nhất mà đạo binh các thiên thần đã cất lên tại hang Bethlehem trong đêm mà con Thiên Chúa đã giáng sinh làm người. Đất trời giao duyên trong hôn phối nhiệm màu của tình yêu cứu độ. Thiên Chúa và nhân loại bắt nhịp cầu nối liền giữa con người với nhau. Để rồi cứ mỗi Giáng sinh về, tiếng hát thiên thần năm xưa ấy lại rộn ràng hòa khúc cất lên một bài trường ca bất tận, làm lòng người muôn nơi rộn lên niềm vui hạnh phúc. Vinh danh Thiên Chúa trên trời, bình an dưới thế cho người thiện tâm. Xin kính mời quý cộng đoàn lắng nghe tiếng hát thiên thần, nhạc pháp, lời Việt của linh mục nhạc sĩ Phêrô Hoàng Diệp, do ca đoàn thiếu nhi Tô Ma Thiện trình bày.